Chào mừng các bạn đã đến với podcast Chuyện Mình Story of Us. Đây là một cái chuỗi những cái câu chuyện khác nhau mà mình sẽ cùng với một cái bạn khách mời nữa để kể chuyện về những cái đời sống, về những cái câu chuyện cá nhân của các bạn, nhưng mà nó cũng mang những cái rất là đồng cảm với tất cả mọi người. Mình là Cáo, thì hôm nay là cái số đầu tiên và chúng ta sẽ có một cái vị khách mời cho cái số này. Xin mời bạn giới thiệu ạ. What's up mọi người, em là Dương Ngọc. Hiện em đang là biên tập viên và đồng thời cũng là một content creator trên TikTok. Xin chào mọi người. Content creator trên TikTok, đây là một cái nghề khá là mới đúng không? Hiện tại thì TikTok nó giống như là một cái gì đó nó nổi lên. Mình thấy dường như là ai cũng chơi rất là nhiều. Ờ, Từ đâu mà em quyết định là em nhảy qua em làm về content creator trên TikTok? Thiệt ra là em làm biên tập viên social. Ờ, Thì mình làm YouTube, mình làm TikTok cho rất là nhiều kênh, nhiều cái đối tác của công ty. Thì hồi trước em chỉ làm YouTube thôi. Nhưng mà kiểu em nghĩ là bây giờ mình làm YouTube không nổi, rồi bắt đầu đi TikTok đi. Thì trong phòng trọ của em thì mọi người cũng cùng làm với nhau, cũng cũng khá là ok, cũng lên trending rồi, mới làm mấy clip cũng lên trending rồi, cũng cũng khoái lắm. Nhưng mà kiểu mấy chị đồ trong nhà cũng khác nghề nghiệp với nhau nên là suy ra là kênh nó bị chững lại. Xong rồi em tách ra em làm riêng luôn. Tại vì thiệt ra thì bản thân em có rất là nhiều nội dung, rất là nhiều content, rất là nhiều thứ hay ho mà em nghĩ là mình cứ chia sẻ, biết đâu tự nhiên người ta thích xem thì sao. Mà đúng thiệt, không ít thì nhiều, có thể là kênh em nó không có đột phá như triệu view này kia, nhưng mà ít ra thì bước đầu thì em cũng kiểu đem lại cái gì đó cho mấy bạn, nói chung thấy cũng vui. Thì kiểu đi ra ngoài cũng có nhiều người nhận ra em, thì nói chung là mình thấy mình cũng đóng góp được cái gì đó, với lại thấy cũng hào hứng lắm. Nói anh chung thì bản thân anh thì chưa chưa có đụng tới cái mạng xã hội TikTok nhiều. Tức là mình thì có thể một phần là do anh không có nhiều thời gian lắm, cho nên là đa số thì anh có coi một số cái clip mà người ta up từ TikTok qua Facebook. yeah. Như cái đó là cái mạng xã hội chính mình sử dụng. Nhưng mà trên cơ bản mình thấy nó khá là mới mẻ, đúng không? Nó cũng vui, có nhiều cái để mình làm. Yeah. Ừ. Cái lúc mà gọi là lần đầu tiên mà mình làm về TikTok á, mình up cái TikTok lên á, cái cảm xúc của mình nó như thế nào? Ngồi đếm view mọi người. à, mình tại vì á tất cả những đứa trong phòng em á, kể cả em luôn, hoàn toàn là những đứa dưới quê lên thôi. Thì mình thì cái gì chân chất nhất là mình thảy lên. Mình đi ăn cái gì thấy ngon mà kiểu nó không đẹp mình cũng quay mình quăng lên. Thì lần đầu tiên cố gắng làm sao cho được 100 view là được. Xong rồi mỗi đứa cứ ngồi lót cái đó cả buổi tối, dịch mà đâu có làm gì đâu, thì cứ ngồi lót cái đó cả buổi tối thôi. Thì thấy rất là hồi hộp, mà nhảy lên được 100 view mừng quá trời mừng luôn. Xong rồi dần dần lên được 1000 view cũng mừng. Ngàn luôn. Đúng rồi, 1000 view luôn cũng Nhiều. mừng. Xong rồi dần dần, nói chung là lúc mà mình post lên mạng xã hội á, mà có nhiều like nhiều view á, thì đứa nào cũng hào hứng hết trơn á. Và gọi là chị em trong nhà cũng kiểu rất là vui, tại vì cùng nhau làm được cái gì đó, thấy rất là hào hứng. Nhưng mà do rào cản thời gian rồi cái kiểu nên là cũng bị cũng ngừng lại. Nhưng mà ít ra là cũng làm được cái gì đó để lúc mình đi chung với nhau á, mình có cái gì đó vui, mình vài bữa nhớ về mình cũng kiểu hồi xưa tao cũng làm cái này lên trending rồi đàng hoàng chứ bộ, chỉ là hơi hơi phèn xíu thôi đó, kiểu vậy. Cái câu hỏi vừa rồi á, nó có một cái chữ lần đầu tiên. Thì cái chủ đề của cái số đầu tiên này anh cũng muốn làm về cái lần đầu tiên. Ờ, mình muốn nói về những cái nó rất là cơ bản, nó rất là khởi đầu, để mà nó có thể, tại vì theo anh á, những cái mà khởi đầu nhất á, nó lúc nào cũng cho mình những cái cảm xúc nó nguyên chất nhất. Và anh nghĩ là dù có là một cái người trong cộng đồng hay không thì cái cảm xúc nó cũng sẽ gần gần giống như nhau. Yeah. Cho nên là anh sẽ hỏi rất là nhiều những cái câu hỏi liên quan tới lần đầu tiên trong cái buổi ngày hôm nay. Hình như là Dương là hôm nay là lần đầu tiên tham gia podcast đúng không? Đúng rồi. Còn anh là cũng lần đầu tiên anh làm podcast. Dạ. Quay kiểu này luôn. Không biết là đối với lại Dương á, thì cái cảm xúc của mình khi mà lần đầu tiên mà mình quay podcast thì cảm xúc của em thế nào? Thiệt ra là cái lần đầu tiên quay podcast của em nó bắt đầu từ lần đầu tiên em làm TikTok. Đó là một bạn trong ekip mình cũng biết em thông qua TikTok. Rồi lần đầu tiên thật ra em không bao giờ nghĩ là mình phù hợp hoặc là mình đủ cái sự điềm tĩnh, bình tĩnh để nói chuyện với một host trong một cái chương trình dạng radio kiểu vậy.
tại vì hồi đó cũng cũng nho trên sân khấu thôi, mà được mời á, mình kiểu cảm giác mình được gọi là khách mời á, cảm giác cũng ngầu với bộ, cũng oai với bộ. Và kiểu hồi đó giờ cũng chưa bao giờ có ai mà mời em đến để hỏi về những lần đầu tiên. Thật sự là cái chữ lần đầu tiên nó rất là đặc biệt, và những cái lần đầu tiên nó rất là dễ nhớ. Em rất là hào hứng cho cái buổi ghi hình này, và kiểu nó giống như một buổi đi show của em vậy đó. Và em cảm thấy là em có thể ghi dấu nó lại, ghi dấu lại cái này vài bữa chắc em ghi dấu lên trên TikTok của em. Và kiểu là em kiểu nôn nao á, kiểu hôm qua hôm kia em kiểu chết rồi, bữa đó make up làm sao, rồi chuẩn bị đồ làm sao, cũng có đồ make up, rồi cũng có đồ keo, đồ xịt này kia, thì cũng nói chung cũng chuẩn bị kiểu mà đi một mình á cũng sợ. Nhưng mà tới đây kiểu mọi người cũng support, mọi người cũng hỗ trợ, thì nói chung em thấy vui và thấy an tâm và thấy hào hứng. Em nghĩ là và cái việc mà mình chia sẻ nhiều và được đưa tới cho nhiều người xem á, thì những cái lời của mình nó sẽ một phần nào đó mình đóng góp cho cộng đồng, hoặc là mình thay đổi cái gì đó mình đó. Dạ, nói chung là vui. Trời, em kêu em nhoi vậy thôi chứ sao em biết host không nhoi. Nhìn anh vậy chứ chưa chắc anh điềm tĩnh đâu. Nhìn thấy mặc đồ này là thấy có thể là không điềm tĩnh rồi. Vậy mình không điềm tĩnh sao đi anh? Bây giờ mình phải điềm tĩnh. Giờ mình điềm tĩnh để mình ngồi mình trò chuyện với nhau trước đi ha. Thật ra là cái lúc mà các bạn có liên hệ với em á và nói thì anh có biết em là một cái người dancer, một cái người nhảy trên sân khấu, thì nó gợi nhớ lại cho anh rất là nhiều kỷ niệm. Tại vì bản thân anh hồi trước đây anh cũng đi nhảy. Anh thì không phải là dân chuyên nghiệp, anh chỉ là nhảy nghiệp dư, anh chỉ nhảy trong những cái show nhỏ nhỏ ở trường học, hay là ở một số những cái show mà bạn bè book đám cưới đồ các thứ thôi. Thì nó là anh cảm thấy lúc mà gặp một cái người mà cũng có một cái đam mê chung với mình á, thật sự nó rất là vui. Cho nên là anh nghĩ là chắc mình cũng không có cần chuẩn bị quá nhiều câu hỏi đối với cái người khách mời này, để mà có thể mọi thứ nó diễn ra thiệt là smooth, thiệt là tự nhiên. Cái cảm xúc đối với anh mà lần đầu anh đứng ở trên sân khấu là anh run, anh hồi hộp, anh tim nó muốn rớt ra ngoài luôn. Mà kiểu cái âm thanh nhạc rất là to, mà cái nhạc to đến đâu, cái nhịp nhạc tới đâu là cái tim mình nó đập theo đó. Nó quýu hết cả chân lại. Nhưng mà lúc mà mình bắt đầu những cái bước nhảy đầu tiên rồi thì nguyên một cái bài sau đó nó diễn ra xong xuôi hết. Và tới lúc mà xuống hết sân khấu rồi, cái người nó mới bắt đầu nó ấm lên lại. Dạ đúng rồi. Không biết là đối với em thì cái lần đầu mà em lên sân khấu em nhảy nó có giống vậy không hay là nó khác? Thật sự là em chưa tìm ra được một cái cảm giác nào đứng trên sân khấu là cái cảm giác mà em cảm thấy là nó sướng nhất từ trước tới giờ. Mỗi lần diễn xong, show nhỏ show lớn gì cũng vậy, em chưa thấy cảm giác nào mà nó qua được cái việc mà em đứng trên sân khấu. Và cái lần đầu tiên á em nhảy trên sân khấu ở trường cấp 3 năm lớp 10, nhảy mừng đảng mừng xuân, thì mình tự dàn dựng, mình tự mướn đồ, mình tự biên đạo hết cho chỉ có 2 đứa thôi. Nhưng mà mình không ngờ là có 2 đứa chút xíu như vậy mà đứng trên sân khấu mà làm cho khán giả với người ta đảo điên luôn. Người ta vỗ tay quá trời luôn, thầy cô ấn tượng, anh chị các lớp trên này kia ấn tượng. Thì thật sự là lần đầu tiên nó đứng trên sân khấu nó sướng, nó cỡ đó đó. Nói chung là bây giờ nếu mà cho em học cấp 3 lại, em nhảy lại thì nói thiệt em nhảy còn hơn vậy. Em sẽ học ít lại và em nhảy nhiều hơn. Hồi trước là em nhảy nhạc gì? Nhạc Hàn hay là US UK? Nếu mà nói về cái quá trình mà nhảy á thì là mọi người biết HKT mà đúng không? Thật ra là em học nhảy từ HKT. Hồi nhỏ là em đi hát nha mọi người. Xong rồi cái lớn lên chút lớp 3 lớp 4, ồ trên đời này có một cái nhóm tên HKT. Xong cái nhảy quá chị hay luôn, cái bắt chước theo. Xong rồi bắt chước, hồi đó là chỉ thấy cái gì nhảy cái đó, rồi kiểu uống lương rồi này nọ cái kiểu, rồi mình cũng mua mấy cái nón rồi kiểu đội vô cái kiểu. Xong rồi lên lớp 9 mới ý thức được, mới lên YouTube search, mới học popping, học nhảy popping cơ bản. Cũng thích popping đó. Dạ. Không, HKT xong rồi em mới biết Tây Giang của Big Bang. Là em học Tây Giang trước, rồi từ từ em mới tự ý thức, em lên YouTube em search, em học nhảy popping. Thì cái quá trình mà học nhảy chính thức
đối với bản thân em không có học thầy gì, không bài bản nha, ý là chính thức bản thân mình tự ý thức á, là từ năm lớp 9 là em học ở bên, là em tự học cho tới khi lên đây luôn. Thì gọi là không biết sao nữa, nói chung thấy nhảy đã lắm, nhảy xong cái không hát nữa luôn, không tập trung hát luôn. Làm quay thử một cái. Làm quay, mặc áo này làm quay được không đây? Đây, đây là hit. Mình quay với nhau cái đi. Rồi anh quay qua đây đi. Rồi trả về. Rồi nói chuyện Ok. tiếp à. Rồi. Ok, lâu lắm rồi mới được bàn luận về nhảy. Tại vì thật ra anh có một cái khoảng thời gian hồi trước là anh chắc 5 tam tai hay sao. Anh bị tai nạn tới 4 lần trong năm mà cùng một cái chân. Thì sau đó là chân anh nó không nhảy được nữa. Anh nó rất là nhớ sân khấu, rồi gọi là nói chuyện về nhảy lúc này nó mang cho anh cái cảm xúc rất là mạnh. Nhớ sân khấu cực kỳ. Đúng là không có cái cảm xúc nào bằng cái cảm xúc đứng ở trên sân khấu, nó thật sự rất là đặc biệt. Nói cái đó để mình gần gũi với nhau hơn chút. Bây giờ mình đi tới vấn đề chính đi. Ok. Anh nghĩ là đây là một cái câu hỏi mà rất là nhiều những cái người họ đã từng hỏi anh khi mà phỏng vấn. Thì anh nghĩ là những cái bạn nào mà đã từng phỏng vấn gặp báo chí hay là gặp những người khác, họ hỏi về người chuyển giới, họ cũng sẽ hỏi cái câu tương tự. Đó là từ lúc nào bạn biết mình là người chuyển giới? Lúc nào ta? Thực ra lúc nhỏ xíu là đã ý thức được là thích mấy chị gái rồi. Rồi nhưng mà không biết đó là cái gì. Sao kỳ vậy ta? Sao mình cảm thấy giác nó kỳ kỳ. Xong cái lên lớp 8 nhưng không ý thức được mình là cái gì. Xong cái anh của em ở trên đây thì vô tình là kiểu hè ở dưới quê cũng nghỉ cũng chơi không à, lên Sài Gòn học hè thêm đi cho giỏi, vài bữa thì lớp 10 cho nó vô trường chọn kiểu vậy. Xong cái lên học thì em gặp một người bạn trong lớp, vô tình gặp một người bạn trong lớp cũng giống em, hai đứa để tóc y chang nhau luôn. Lúc đó là để tóc ngắn ngay đây nè, trời ơi nhớ là nó quê gì đâu. Nên là nó cỡ đây là xong em cũng không nhìn ra được là bạn giống em. Tại vì hai đứa không biết sao nữa, cái bạn hỏi em là có bạn gái chưa, là hỏi mấy cái vấn đề đó. Xong em kiểu có bạn gái là sao? Có bạn gái là sao? Thì có bạn gái là có bạn gái, xong rồi quen nhau á. À vậy hả? Chưa, không biết gì hết. Xong rồi bạn đó mới nói cho em, bạn đó mới tại bạn đó trên đây nên là em nghĩ bạn đó có nhiều, bạn biết nhiều hơn em. Xong bạn cũng nói cho em biết thế này rồi mình là như thế nào. Thì bắt đầu từ lúc đó em mới nhận thức ra được là mình là như vậy. Chứ trước đó là em thật sự em không biết những khái niệm ở trong cái thế giới này. Đấy, thì nếu mà chính thức mà em nhận ra được chắc là cỡ hè lớp 8, lớp 9, cỡ năm lớp 9. Khoảng năm bao nhiêu vậy? Cỡ 14, 15 tuổi cỡ. Năm 20 không biết luôn, giờ tính ngược lại không biết. Okay. Thì 14 15 tuổi em 14 15 tuổi em sinh năm 99 á, mọi người tính giùm em. Tôi dân nghệ thuật tôi dốt toán lắm. Không có tính được. Mà thiệt ra là cái cảm giác mình biết mình me mấy chị gái á, là hồi nhỏ xíu hồi nhỏ xíu mà ghê lắm. Cỡ 11 12 tuổi, 11 tuổi. Nhưng mà lúc đó bạn nói với em là cái đó là đồng tính hay là chuyển giới hay có cái từ gì không? Không, em không nhớ rõ nữa. Nhưng mà nói là thì tụi mình phải có bạn gái chứ là sao. Đó dạng vậy, để nói dạng vậy thôi chứ em cũng không nhớ lúc đó bạn có nói cái thuật ngữ về với em hay không. Rất là đơn giản. Dạ, rất đơn giản rồi. Đi thẳng vấn đề luôn. Em nói thiệt là bạn đó là cái người mà khai sáng cho em chứ em ở dưới quê biết thì em cũng không biết là em là ai, em là như thế nào luôn. Thì vô tình gặp một người bạn đó trên đây thì bạn Anh thì anh nhớ cái quá trình của anh chắc là từ lúc khoảng 5 tuổi gì đó, xong rồi cái anh nói với mẹ là mẹ ơi con muốn có cái đó của con trai á. Ok. Xong rồi cái mẹ mới giật mình, trời cái gì con nói cái gì kỳ vậy. Từ đó là im ru luôn, không có nói gì nữa hết, cho đến một cái ngày nọ năm lớp 7, xong rồi tiếng sét ái tình nó đánh cái đùng. Nó mới thấy mình thích con gái. Nhưng mà cũng không biết mình là làm sao. Trong trường có mấy bạn, có mấy đứa nó giống mình. Lúc đó thì anh vẫn còn để tóc dài. Để tóc dài tới tận năm 2 đại học. Nó đi nó kêu SB. Kêu ủa, mình nghĩ nó đặc biệt danh nhưng mà đúng không? Anh không biết SB nó là cái gì hết.
Cho đến sau này anh mới biết nó là một cái thuật ngữ dành cho trong đồng tính nữ, mà chỉ là một cái người người nam tính hơn. Hồi đó không biết, cái tưởng tụi nó đặt biệt danh cho mình rồi vậy thôi à. Cho đến tận 2011 anh nhớ luôn đúng cái năm đó. Tại anh hỏi năm là tại vì bản thân anh nhớ năm. Anh đọc một cái bài ở trên Let's King, em biết Let's King không ta? Rồi nó nói đi. Diễn đàn Let's King nó có một cái bài nó nói về cái sự khác nhau giữa lesbian, trans, gay, người chuyển giới nam khác gì đồng tính nữ gì đó. Lúc đó mình mới hồi đó giờ mình là người chuyển giới chứ không phải là đồng tính. Anh mới biết là người chuyển giới là ví dụ như anh đẻ ra là con gái đúng không, sau đó là anh nghĩ anh là nam, là anh là chuyển giới chứ anh không phải là đồng tính. Đó, lúc đó anh mới biết, anh mới lên, anh mới thấy thì ra là như vậy. Khai sáng luôn, chứ trước đó là không hề biết một cái gì hết. Nhưng mà bản thân anh thì anh giấu kín, nhưng anh không có dám nói, tại nhà anh hơi khó. Anh không có dám công khai. Em có công khai ở nhà không? Em không nói gì, hồi đó giờ thực sự là em không có đề cập gì tới chuyện đó trong nhà em luôn. Nhưng mà theo linh cảm nha, cảm nhận là em cảm giác là ba mẹ em biết. Mà mẹ em cũng kiểu, tại vì á, lúc mà em đi học á, em rất là sòng phẳng. Ba mẹ em bắt em học, nhưng mà em thì ngược lại, bây giờ muốn học giỏi phải không thì con chơi đi, là em vừa chơi vừa giữ mà em học cũng đạt yêu cầu ba mẹ luôn. Nên là ba mẹ cũng có niềm tin ở em. Ba mẹ ba kiểu cũng tự thay đổi suy nghĩ, nó con mình nó cũng dữ dằn, nó cũng giỏi chứ bộ gì đâu. Ok vậy đó. Rồi mẹ em hồi đó giờ nha không bao giờ khen em mà kiểu em đẹp trai quá, xong mà tự nhiên một ngày trời ơi bận bộ vest vô cái đẹp trai quá à. Rồi là em biết rồi, em thấy là chắc cũng kiểu xong rồi ba em cũng vậy nên là em cảm em nghĩ là ba mẹ em biết rồi mà không nói gì. Nghe khen đẹp trai phái không? Phái chứ, trời ơi. Nhưng mà hồi đó giờ đặc biệt là mẹ không bao giờ nói vậy, mẹ rất là không thích nói vậy. Nhưng mà một ngày nọ mẹ nói vậy thêm đây em tự nhiên thấy vui, em thấy an tâm trong lòng hơn, kiểu dạng vậy. Nhưng mà em thì nếu như mà em nói vậy chắc là bố mẹ cũng không có gay gắt hay là không có kiểu tiêu cực gì về vấn đề mình như thế nào đúng không? Nhưng mà đối với lại xã hội thì sao? Ví dụ như là em có bao giờ gặp khó khăn trong cái việc là em công khai là ai ở ngoài xã hội hay đối với bạn bè đồng nghiệp gì không? Bạn bè đồng nghiệp thì không, nhưng mà có một số người em hơi bị bối rối. Có nhiều đứa nó gặp em nữa nghĩ em là con trai thiệt, xong rồi vỡ lẽ một ngày rồi nó thấy cái tên em có chữ Thị, ủa trời em phải con trai hả? Em kiểu như trời ơi tôi tưởng trai thẳng, kiểu vậy dạng vậy, kiểu mà hơi thất vọng á. Thì giờ thất vọng thì thôi chứ làm sao giờ, bạn cũng biết tôi đâu có thân đâu, nên là bạn thất vọng thì thôi, thì lỡ rồi thì thôi. Chứ mà những người mà kiểu thân thiết đồng nghiệp với em thì không có ai phản ứng gay gắt gì cái chuyện này hết. Đa số là môi trường của em học PR của Văn Lang thì ở đó mọi người cũng rất thoải mái. Mà những cái môi trường làm việc của em sau này cũng kiểu anh chị cũng trẻ nên là cũng thoải mái, không có vấn đề gì. Kể cả em gặp những người mà lớn thì là lớn luôn, kiểu mà cỡ bằng cô chủ nhiệm cấp 3 em luôn á, họ vẫn phản ứng bình thường. Em vẫn phản ứng bình thường. Nhưng mà những cái người nào mà họ tỏ thái độ kỳ thị á, thì em cũng không quan tâm. Có những người thật sự là ban đầu họ không thích em thiệt, nhìn không vì lý do gì hết, thấy nó gì không thích, nhưng mà dần dần tự nhiên người ta thay đổi suy nghĩ, là vì thấy những cái việc em làm trong lớp, thấy mấy cái thành quả em tạo ra, rồi thấy cái sự nhiệt thành của em này kia, xong rồi người ta tự thay đổi. Nói chung là mình có thể mặc kệ hoặc là không, tức là nếu như mà người ta thật sự quan tâm, người ta hiểu, người ta thay đổi suy nghĩ thì mình mừng. Còn nếu mà họ cố chấp, họ luôn nghĩ mình những người như vậy là không tốt đẹp, không đúng á, thì ok, con mindset vậy thì ok, cứ nghĩ vậy đi. Còn tôi thì tôi làm việc cái gì đó tốt đẹp thì tôi đóng góp cho những cái mà những người nào cần đó, em suy nghĩ vậy thôi. Chứ không em chưa gặp trường hợp nào gay gắt quá với em. Nói thì nói vậy thôi, em kêu là bây giờ em không quan tâm thì anh nghĩ nó cũng là một cái quá trình để đạt được tới cái mức gọi là không quan tâm. Chứ còn nếu như cái lần đầu tiên á, em nghe một cái lời kỳ thị về mình á, thì lúc đó cái cảm xúc của em nó như thế nào? Chúng sượng trong người á, bị hẫng nhịp á, kiểu đang bình thường vậy tự nhiên kiểu thái độ kiểu gì với mình, kiểu mình bị khựng lại. Thật ra là buồn chứ, tự nhiên mình cũng là con người như người ta, tự nhiên nói mình vậy, xong rồi thái độ này kia với mình, trong khi đó mình có làm gì đâu.
Nhưng mà bù qua sức lại, mình gặp những người như vậy thì mình cũng có gặp những người bạn của em, mấy bạn rất là bình thường, rất là đối xử như bao người luôn, kiểu thì có gì đâu, kiểu nó vậy kệ nó đi, tại vì nó không thích thì nó không thích, chứ không phải là ai cũng không thích mày, kiểu vậy. Nói chung là lần đầu tiên mà bị á, thì tất nhiên phải buồn, hơi hụt hẫng một xíu, cũng hơi suy nghĩ về bản thân mình. Nhiều khi em nghĩ về tiêu cực là có phải những người như mình là những người ở trong xã hội này phải luôn bị đánh giá thấp hơn người ta ăn bậc hay không, mà người ta phải như vậy với mình. Đó, em nghĩ là mình bước ra đời mình như vậy là mình đã bị một cái lỗi gì đó tới mức em nghĩ như vậy luôn. Nhưng mà không, mình đâu có chọn được. Sinh ra làm sao một cái gì đó tác động lên mình, sao mình trở nên như vậy, thì mình chấp nhận, mình đồng ý, và sau dần dần thì em thấy ok, mình quá hạnh phúc với con người này. Nhưng mà không bắt mình sống khác được, đừng bắt mình sống khác, chỉ như vậy thôi là thấy đủ rồi. Nói chung là gặp khó rồi vượt qua được thì em mới thấy nó thoải mái. Mà trong đó nãy giờ em cũng có kể đúng không? Tức là em có gặp những cái đấu tranh về cái mặt tâm lý của mình, thì em có bao giờ em cảm thấy tự ti khi mình là một người chuyển giới nam? Tự ti hả? Mặc dù em có kể là không biết là mình có phải là một cái gì đó nó sai hay không, nhưng mà điều đó nó có khiến em tự ti? Cũng có đó anh, có. Tức là mình nghĩ thì tụi mình sẽ bị cảm giác là mình lùi lại một bước, mình hẹp mình vô một góc, không thích nói chuyện. Kiểu ai mà cùng vai với mình, ai mà thân thiết, chị em bạn bè, có nhiều khi em nghĩ nha, bạn bè của em chỉ cần đếm trên đầu ngón tay bao nhiêu đó người là đủ. Em đi ra đường thì ai mà kết bạn được thì em kết bạn, ok, friend, còn không thì thôi. Em bị tự ti là chỉ có những cái lúc giống như hồi nãy em kể thôi, đó là mình cảm giác mình bị mình sợ mình bị gọi là thấp hơn người ta, mà mình không biết là cái việc mình như vậy có phải là một cái lỗi lầm gì trong xã hội này không. Đó, sometimes nghĩ như vậy thôi. Còn dạ, nói chung tự ti sợ hãi thì cũng phải có rồi đó, phải có mấy cái đó mình vượt qua được thì mình mới biết nó có mấy cái khác hay hơn, không kiểu vậy. Sợ, nói chung là em nghĩ là mình khác người ta một xíu, mà không những khó khăn đối mặt cái xã hội trước khi em đối mặt với chính bản thân em cái đã. Nếu mà em vượt qua được cái khó khăn đấu tranh trong cái đầu em á, thì em nghĩ là không có gì khó hơn được nữa. Kiểu mình tin mình giúp mình là vậy là quá đỉnh rồi. Đối với bản thân mình làm gì với bản thân mình yêu bản thân mình, xong mình ra đường mà gặp những cái khác em thấy không quan trọng nữa. Đó là vậy. Anh cảm thấy là nếu như mà mấy bạn trans guy, mấy bạn chuyển giới nam mình mà cố gắng làm sao để có thể có được cái suy nghĩ đó thì nó sẽ đỡ rất là nhiều. Tại vì anh thấy là rất là nhiều bạn, thật ra kể cả anh hay là kể cả rất là nhiều bạn khác, đôi khi vẫn bị tự ti, nó cản đường đến cái sự hạnh phúc của mình rất là nhiều. Nhưng mà đó, mình có thể trở nên một cái cách hoạt bát, hay là tự tin hơn, hay là vui nhộn hơn, làm những cái điều mình yêu thích giống như em. Và anh nghĩ là đó là một cái rất là quan trọng, mình làm sao mình phải thoát được khỏi cái vỏ bọc của mình. Anh cảm thấy đó là một cái điều chia sẻ rất là hay. Mình bóc qua một cái lần đầu tiên khác đi. Em hình như là chưa can thiệp y tế đúng không ta? Đúng rồi. Đẻ ra sao là dần vậy á? Em có mặc áo bó không? Có. Vậy lần đầu tiên mà em mặc được cái áo bó đó vô, em cảm thấy như thế nào? Trời ơi, thấy kiểu mình tìm ra một cái phát kiến gì rất là lớn. Cho tới năm mấy trời. Ý là hồi nhỏ thì mẹ mua gì mặc đó. Xong cái lớn lên chút, lên đâu học ta? Lên em học lớp 10 cấp 3 là lên thị xã. Tức là em ở dưới quê. Còn mà học cấp 3 là lên thành phố Bạc Liêu học. Thì lúc đó mới bắt đầu biết là đặt hàng qua mạng kiểu này kia. Xong rồi bắt đầu tự đặt. Xong rồi lúc đó chị cũng chưa biết cái nịch là cái gì, chỉ biết nó là một cái áo vậy thôi. Xong rồi đặt về mặc vào, mà lúc đó như đặt sai hay sao á, đặt lộn hàng hay sao á, bận cũng không thấy thích lắm. Xong rồi cho tới khi học
học đại học năm nhất lên Sài Gòn thì mới biết Shopee rồi này nọ rồi bắt đầu trời Shopee thì cái gì mà không có, thì đó bắt đầu tìm một hồi thì cũng có, xong rồi mặc ôi trời ơi tại sao mình không biết cái này sớm hơn. Thì nói chung là lần đầu tiên mặc cảm thấy an tâm lắm, kiểu form từ trên dưới, thì mình thích sân bay mà mình đâu thích không thích đồi núi đó trên trời mặc xong cái thấy trang cái sân bay là vậy là ok vậy được rồi, chấm cái shop này rồi vài bữa mua tiếp. Đó thì lần đầu tiên mặc thì cảm thấy là giống như là trời ơi, ước gì biết cái này sớm hơn. Anh thì ở đó anh mặc lén. Dạ. Tức là anh mặc từ nào là cái bó bụng á, cái nịt bụng của mấy bà mới sanh xong á. Dạ. Rồi mặc qua tới cái hồi đó có học quốc phòng không ta? Có. Quốc phòng nó có mấy cái băng. Đúng Là cái cũng băng cái đó, nhưng mà sau này nghe nói là cái đó không tốt, xong rồi cái cũng thử đi mua ở trên thành phố, thì cũng ở trên Sài Gòn thì cũng dễ mua hơn một chút. Dạ. Đi kiếm xong rồi thử, rồi đâu có dám thử ở chỗ đó đâu, mình ngại lắm, tại lúc đó anh còn tóc dài. Dạ. Xong cái mua về cái lúc đó là anh đang học nhảy bên nhạc của anh Điền. Dạ. Vô trong nhà vệ sinh ở đó thử xong ra nhìn vô cái gương cái Trời sướng. trời ơi, tuyệt vời. Nó là một cái cảm giác cực kỳ tuyệt vời Dạ. luôn, và đó là cái lần đầu tiên mà mình cảm thấy mình muốn đụng vào trong cái cơ thể của mình. Còn trước đó là anh dường như anh không bao giờ nhìn mình ở trong gương. Dạ. Anh sống trên một cái cuộc đời mà gọi là cả mười mấy năm, anh không bao giờ nhìn mình ở trong gương, và anh cũng không bao giờ tự rờ vô mình, tại mình cảm thấy nó sai, mình cảm thấy Dạ. nó không phải là mình. Nhưng mà tới cái lúc đó là cái lúc mà anh có thể tự đụng vào bản thân mình được. Dạ. Cho nên đó là một cái cảm giác vô cùng là hạnh phúc. Người ta thấy đồ mặc bình thường mỗi ngày vô, nhưng mà anh cảm thấy nó đối với mình là một cái gì đó nó rất là đặc biệt. Có bao giờ hồi trước á em phải bị mặc đồ nữ không? Hồi nhỏ xíu thì có. Chắc là tức là nhỏ lắm, lúc mà chưa biết gì á thì mẹ mua gì mà cái đó. Nhưng mà lớn lên dần dần kiểu mẹ con muốn bận đồ siêu nhân, rồi thích bận đồ áo xách nách rồi quần như vậy đó thì mẹ cũng mua cho. Thế là hồi nhỏ mẹ cũng biết là em thích bận đồ con trai. Xong cái tự nhiên một ngày nào đó mẹ nói thôi không mua mấy này nữa, mua bèo bèo nhúng nhúng về cho mặc. Xong rồi nhà em có 2 anh trai, thế là mấy anh học đại học mà có mấy cái áo mà mấy anh không mặc nữa. Thì lúc đó em không được mua đồ mới mà đồ con trai mới nha. Xong em kiểu mấy anh mà đi học Cần Thơ về mà có cái gì mà em mặc được thì em sẽ xu cái đó. Em xu mấy cái áo mặc dù em học không vừa nha, mặc mà nó tới đầu gối luôn mà em vẫn mặc. Em vẫn quyết tâm là mặc phải lấy mấy cái đó bận cho bằng được, chứ em không thích bận mấy cái kia nữa. Thì hồi nhỏ thì đơn giản nó là một sở thích thôi. Em thấy mấy cái đó ngầu, cái quần sọt nó hình con này con kia, rồi áo siêu nhân rồi ngầu thì mình thích bận thôi. Rồi mấy cái áo của mấy anh rồi áo này cũng đẹp quá nào rồi lấy bận, và không biết tao quyết tâm không bận mấy đồ kia nữa. Kiểu từ từ lớn dần thì cũng không ai ép em nữa. Tới lúc mà em bắt đầu lên cấp 3 học á thì em biết đặt đồ trên mạng rồi thì em tự mua đồ luôn. Còn mà kiểu từ hồi lớp 9 đổ xuống á là đồ em toàn xu của anh em mặc không chỉ có Tết mới được sắm đồ mới thôi. Thì hồi nhỏ thì kiểu vậy đó, mẹ bắt bận đồ đó nhưng mà không phải tìm được cho bằng được đồ khác để bận. Cũng nói chung cũng vui, hồi đó mặc được mấy cái áo cũ thôi mình cũng thấy vui lắm rồi. Về tại phù hợp với mình. Từ đó về sau là mặc đồ nam luôn. Đúng rồi, tự mua từ đó về sau là mặc đồ xu xong rồi lên đi học rồi tự mua đồ thì cảm thấy nó thoải mái, thấy tự tin hơn hẳn. Vậy thì hồi nãy á, lúc đầu em có kể cho anh một cái đó là cái lúc mà lần đầu tiên được mẹ khen đẹp trai. Đó là cái lần đầu tiên em mặc cái áo vest. Dạ. Một bộ vest. Cảm xúc của lần đầu tiên mặc bộ vest của em như thế nào? Thiệt ra là em ưng bận vest lâu lắm rồi, nhưng mà mãi tới khi mà đi về nhà ăn Tết thì thấy ba có một cái áo vest, không biết áo vest của ai thì hỏi cái này của ba con bận vừa này con bận nha, ok bận vô. Gì cũng được, được trai đó. Thì kiểu tại vì em là người em đi nhảy em thích cái style mà phân kỳ, old school rồi bằng áo vest rồi nhìn nó gentle, đội cái nón vành bự lên thì đấy em thích mấy cái kiểu đó. Nhưng mà kiểu em cũng chưa có điều kiện em làm mấy cái tiết mục kiểu vậy. Xong rồi đến khi em thấy một cái áo vest thì em rất là thích, em rất là cảm thấy trời bận vô cảm thấy mình khác, nhìn nó sang hơn, nhìn nó khoái gì đâu á. Xong rồi mẹ khen nữa, cũng lần đầu tiên mẹ khen nữa, thấy
Trời, thấy kiểu nó lạ lắm kìa, kiểu không phải vui bình thường mà kiểu mình được thấy thấy cảm thấy mẹ thoải mái về mình á. Thấy mẹ ra đường mẹ rất là thoải mái khi nói về mình, rất là tự hào nói về những cái này kia thì kiểu thấy hạnh phúc lắm. Kiểu không có đâu bằng cái kiểu mà lời khen từ trong gia đình mình. Đấy, kiểu cảm thấy nó đã lắm. Anh nghĩ anh hỏi về vest là do trong một cái lần anh nói chuyện với một người bạn. Yeah. Người bạn đó là anh nghĩ là do một phần ảnh hưởng của một cái bộ phim series mà người ta rất là thích. Thì có một cái anh thanh niên đó lúc nào cũng mặc vest hết. Yeah. Thì ảnh cũng rất là thích vest, và đối với ảnh thì vest nó cực kỳ quan trọng. Tại vì anh nói là cái lần đầu tiên ảnh mặc vô cũng là của người bố, giống như của em vậy đó. Yeah. Và anh cảm thấy cái bộ này thật sự rất là đẹp. Và anh cảm thấy anh hợp hơn tất cả những cái bộ đó trước giờ. Như trước giờ kiểu mặc áo thun rồi chảy trâu rồi các thứ, nhưng mà khi mặc vô mình cảm thấy có một cái sự trưởng thành ở trong đó. Và anh nghĩ là cái việc mà khoác lên cái bộ áo mà khiến cho mình cảm thấy đặc biệt á, nó là cái cảm xúc có thể tới từ bất kỳ ai. Yeah. Mình đoán là ví dụ như một người nữ đi, họ mua được một cái áo đầm đẹp, hay là một người nào đó tặng cho họ cái áo đầm đó và họ cảm thấy rất trân quý khi mà khoác lên. Và nếu mà nó tỏa ra được một cái hào quang, gọi là một cái sự cái aura. một cái aura rất là đẹp đẽ, thì anh nghĩ là họ cũng sẽ cảm thấy rất là hạnh phúc khi mặc cái bộ đồ đó. Và anh nghĩ là đối với người chuyển giới thì cũng như vậy thôi. Đúng rồi, cảm xúc đó là cũng là người giống nhau thôi mà. Đó là những cái cảm xúc nó rất là nguyên chất. Yeah. Và anh nghĩ là anh muốn nói cái vest đó để anh cảm thấy là nó đưa về một cái gì đó nó rất là chung. Yeah. Mình cũng có những cái cảm xúc về quần áo hay ăn mặc gì đó là tương tự. Đúng rồi. Hôm trước á, ngồi có nói chuyện với em cách đây không lâu, thì mình có ngồi bàn với nhau về cái chuyện là áo dài. Trời. Áo dài thời cấp 3. Đó là một cái ám ảnh kinh hoàng của các bạn chị giới nam. Anh có nhớ là em cũng có chia sẻ là bây giờ mà để cho mấy bạn dễ hiểu nhất, bây giờ kêu một cái bạn nam nào đó thử vô mặc một cái áo dài, bóp eo, bóp ngực, bóp mông. Đúng rồi. Thì làm sao chịu được. Sao mà chịu được, không thể nào chịu được. Thì anh nghĩ là cái đó là cũng là cái cảm xúc của mình. Tự nhiên một cái lộn vô cơ thể khác, tự nhiên một cái Đúng mình rồi. lại phải mặc một cái chiếc áo mình không hề mong muốn ở một cái giới khác. Nó sẽ không tự tin á. Thật sự. Hồi xưa em đi học, em quyết tâm vô cái trường đó. Hồi đó em học trường trung học phổ thông chuyên Bạc Liêu. Em quyết tâm phải vô được cái trường đó. Lý do vì sao? Tại vì nó là cái trường duy nhất trên địa bàn mà không bận áo dài. Ngay thời điểm đó, ý là không biết có trường nào nữa không, nhưng mà em muốn vào cái trường đó. Và kiểu cũng anh em cũng mong muốn như vậy. Tại vì kiểu cho lên học hè mà để thi vô. Thì thật sự là em nó kiểu thông điệp vũ trụ á, mình nghĩ cái gì á, mình tin cái gì đó tới cùng á, thì thật sự là mình sẽ tạo ra nó. Thì em đậu vô đó thiệt, nhưng mà ngặt một cái á, đúng là bận đồng phục nhưng mà bắt thắt nơ. Thì em không thắt nơ, khi nào cũng thả ra đó, nên là hay bị sao đỏ trừ điểm lắm. Rồi sau khi mà em ra trường rồi thì hên quá, lúc ra trường thì người ta mới cho bận áo dài lại. Và trong suốt cái khoảng thời gian, nếu mà em nghĩ là lỡ mà có đổi sang mà bắt bận áo dài á, thì em sẽ may cái áo dài form giống áo dài chú rể nam vậy đó, để em bận đi học. Chắc kỳ lắm á, nhưng mà em không thể bận mà bận cái áo kia được. Rồi tới năm đại học vẫn gặp áo dài. Nè đây em kể là lên năm 2 thì trường mới bắt đầu là phát động là từ nay là thứ hai hàng tuần khoai bia phải bận áo đồ đồng phục. Thì nam á là bận quần tây áo trắng với cà vạt màu của khoa, còn nữ là phải đặt áo dài Thái Tuấn màu xanh ngọc đó của khoa đó. Rồi đó là em sẵn sàng đặt cái bút xuống viết một cái tờ giấy là cho em xin đổi đồng phục. Em không biết cô có nhận được hay không, nhưng mà nguyên học kỳ đó em đi học em chỉ bận quần tây, áo sơ mi với thắt cái cà vạt thôi. Là bây giờ có kiểm tra, bây giờ cô đi vô vậy cô kiểm tra em cũng chịu chứ em không biết sao, chứ em không thể mặc cái kia được. Còn không thì em không có đi học. Tức là trời, tức là nó tại vì thật sự là nhiều người ta nghĩ là sao không hy sinh xíu đi. Thì bây giờ nghĩ ngược lại, bây giờ mày con trai, bây giờ tao bắt mày bận cái đầm đi học, mày có bận được không?
bắt buộc như vậy mày có bận được không? Tất nhiên là không rồi. Rồi cái trang phục đó nó ảnh hưởng tới cái sự tự tin của mình rất là nhiều. Cho một bộ đồ xấu thì làm sao mà mình có thể mình bộ đồ không phải xấu mà là nó không đúng, thì làm sao mà mình thể hiện tốt được cái phần trình diễn đó trên sân khấu đó, vậy kiểu dạng vậy. Thì có những cái em có thể ok thôi gán, nhưng mà cái này thì không. Cái vụ việc mặc áo dài thì em không ráng được. Hồi trước á, là anh thì ngược lại với em, là em mới ra trường thì dính cái trường đó mới đổi áo dài. Anh ngược lại hoàn toàn luôn, là kể cả từ trường cấp 2, cấp 3 cũng vậy nha. Trước đó mặc quần anh vô cái nó mặc váy, mà anh ra cái nó mặc quần lại. Đó là anh xui. Tất dã man luôn. Mà mặc áo dài á là coi như là anh nói là nhìn vô một cái là biết đứa nào là transgender luôn á. Là nó có một cái văn hóa áo dài là cứ vén tà lên, xong mang bata gù gù cái lưng, đi theo cái áo khoác kéo là nhìn là thấy nghi nghi rồi đó. Thì ở trong trường thì cũng có một vài bạn vậy, nhưng mà không bạn nào skip, không bạn nào bỏ được cái vụ áo dài hết, tại vì quá khó. Chắc khó lắm à. Rất là khó. Thì áo dài nó là một cái nỗi ám ảnh một thời gian rất dài, cho đến khoảng gần đây á là anh mới được thầy tặng cho một cái bộ áo dài. Thầy của anh tặng, thật ra là tặng ưu đãi thôi, tại anh thì cũng không có muốn là thầy tặng một cách miễn phí, tại vì thầy thì cũng cống hiến khá là nhiều, cho nên là anh có mua. Và khi mà anh khoác, nó là một cái bộ áo dài nam, áo ngủ thân, khoác lên nó rất khác, nó cực kỳ khác. Và anh nhìn trong cái gương ở cái chỗ của thầy á, nhìn thấy cảm thấy rất là hay, rất là vui. Và mình cảm thấy giống như là mình xóa hết tất cả những cái ký ức ám ảnh của mình về áo dài hồi trước luôn. Mình cảm thấy nó cực kỳ đã, nó cực kỳ đẹp. Và mình cảm thấy là nếu như mà các bạn nam hồi trước á, cấp 3 mà cũng được mặc áo dài nam á, thì chắc có thể là mình sẽ mặc áo dài nam. Đúng rồi. Thật sự là thế. Cái lần đầu tiên tiếp theo đi, lần đầu tiên cắt tóc hồi nhỏ học tiểu học thì tóc em dài thứ 3 trong lớp. Ghê không, nghe thấy nổi da gào. Xong là cái dài quét sưng đó hả? Đúng rồi. Xong cái tới lớp 6 cái em nói càng dài quá, đi cắt ngắn lên cỡ sau vai nè. Cũng buộc lên. Xong rồi lên lớp 9 mới quyết tâm là cắt tóc ngắn, nhà không cho ai cắt hết. Nhưng mà cái quyết định nó bất ngờ tới từ người anh của em. Ổng là một người rất khó trong nhà, em sợ ổng hơn sợ ba mẹ nữa. Nhưng mà ổng là dẫn đi cắt tóc. Cắt tóc ngắn luôn, cắt tóc tém lên luôn. Nhưng mà mới cắt xong nó mắc cười lắm, là nó như một cái trái bong bóng gì, nó bầu vậy nè. Thì cái đầu em nó như vậy, nó không có vụ mà sát lên được vậy đâu. Trời ơi, thì hồi đó giờ tóc dài rất ngại gội đầu, cho tới khi cắt tóc ngắn xong trời ơi, ngày nào cũng gội đầu hết trơn. Trời nó đã gì đâu á trời, không cần phải ngồi chút quạt lao vậy trơn, rồi để gì xí nó tự khô. Đúng. Nhưng mà vẫn không hài lòng, tại vì nó quá là mắc cười đi. Xong rồi lên lớp 10, lên lớp 10 ở chợ muốn làm gì làm, ý là không phải muốn làm gì làm, ý là đi cắt tóc á. Thì mỗi lần đi cắt lại tiệm kêu chú sởn lên giùm miếng, rồi đi 2-3 lần cái hồi là nó ngắn lên vậy luôn. Xong cái về mẹ làm gì tóc ngắn vậy hả, thì vậy mới đẹp. Rồi từ từ cái nói cũng quở quở vậy á. Xong rồi thôi mày cắt gì kệ đi. Nó mới lên được tới cỡ này là mới được cũng hơi ngầu đó. Thì cũng gọn tới cỡ này là em mới thấy gì hài lòng á. Vậy chừng đâu lên nữa đó. Không được. Không biết được đâu, tại vì anh thấy ở trong cộng đồng mình á là nó có cái kiểu cắt tóc như vậy á, là lúc đầu nó sẽ cắt ngắn lên từ từ, sau đó nó biến thành tóc Hàn Quốc. Sau đó là bắt đầu lên anh được cắt từ từ, xong mới lên. Hồi nữa có một số thanh niên là cạo đầu luôn. Nhưng mà anh thì anh rất là quý tóc nên chắc anh sẽ không qua tới cái giai đoạn cạo đầu. Đó, cắt tóc cũng là một cái biến đổi phù hợp với cái cơ thể mình, nên khi mà em cắt tóc được lên ngắn rồi em lại tự tin hơn nữa. Đấy, từng bước lấy gầy dựng cái hình ảnh lên. Lần đầu tiên biết yêu. Thiệt ra là mình tại vì mình không biết, nhiều khi mình không biết định nghĩa thôi. Tức là kiểu sẽ có cái lúc hồi nhỏ em nghĩ là em đã thích một người rồi, tại vì em không đủ nhận thức. Cho tới sau này lớn lên em mới nhận ra chắc là thích. Em nghĩ là lần đầu tiên mình thích đó thì nó kiểu như là em thích chơi với bạn đó, chứ không phải là em thích cái kiểu mà quen này kia. Thì em nghĩ là chắc không tính lần đó đâu ha. Cái kiểu mà thích mình thích chơi, mình thích kết thân đó thì hồi lớp 9.
Thì em nghĩ cái đó bỏ qua đi. Còn em nghĩ mà em bị dính mà kiểu thích thiệt á là chắc lớp 10. Bạn đó rất hiền nha, không biết sao lần đầu tiên đi ôn thi em dưới quê em lên ôn thi, trời nhìn em xấu, nhìn nó khổ gì đâu á, thì thấy bạn đó trời dễ thương quá, dễ thương rồi thôi học tiếp. Tại là hồi đó không quan tâm gì chuyện mà tình cảm luôn á. Xong cái có duyên đậu vô lớp quyết tâm không mặc áo dài mà đậu vô cái lớp đó, thì lớp chuyên chọn ra 34 đứa, 35 đứa, thì em đứng thứ 34. Trời nó hên dã man luôn, đứng thứ 34. Xong rồi vô cái gặp bạn đó, bạn này học chung lớp với mình, ok vẫn bình thường, ok rồi. Xong cái một ngày nào đó đi học trời mưa, cái em đi vô, cái em quên mất là em không khóa xe, cái em đi ra lại, cái em tự nhiên gặp bạn đó trên đường đi vô. Thì trên đường đi này, tí là sau này kể lại mới biết là hai đứa kiểu thực ra cũng chung lớp mà thôi chắc chào một cái đi, cái em cũng chào, các bạn nó cũng cười với em. Xong cái dính luôn, em dính luôn, em dính từ đó luôn, không biết tại sao dính luôn. Cái sau này huyền thoại là cái nụ cười dưới mưa đó là em dính khích luôn. Xong cái tự nhiên xong cái suy nghĩ cái tự nhiên cũng dễ thương ha, tự nhiên mình không biết gì nhau, cái tự nhiên cũng gặp cười. Rồi lớp bắt đầu từ lúc đó em để ý bạn, chứ trước đó em gặp bạn rồi em thấy bạn này dễ thương thiệt, nhưng mà em không để ý gì mấy hết á, cho tới khi mà lần này giao tiếp đầu tiên thì em nghĩ là lúc đó vẫn chưa biết là thích hay không. Xong cái qua một tháng, lúc đó là bắt đầu học chung rồi, bắt đầu làm tiết mục lớp chung, là em nhảy với bạn đó, làm nhảy với crush của em đó. Đó xong bạn nó cũng dancer. Đúng rồi, bạn cũng dancer, bạn nó cũng dancer luôn. Bạn ấy nhảy chuyên nhảy về bên K-pop, bạn là một đấy. Xong cái em nhảy xong, anh biết mà kiểu mà nhảy xong mà hai đứa bùng nổ trên sân khấu quá trời, mà cái nhảy xong xuống cái hai đứa tự nhiên ôm nhau, tự nhiên ôm ngang. Cái nghe mấy nhỏ bạn kế bên em cũng kêu trời hay quá, tự nhiên thấy em bạn ôm nhau cái kiểu cái nhả ra. Rồi từ đó giờ sao mới biết là thì ra là vậy, thì ra là mình cũng cỡ thích người ta rồi đó, thích rồi đó. Thì đó chắc là lần đầu tiên em thích người khác mà em ý thức được, thì chắc là năm lớp 10. Mấy tuổi nhỉ? 16 tuổi. Đấy là lần đó. 16 tuổi. Mà thực sự là em đã vô tình bẻ cong một một bạn đó. Cái đó mình nói vui. Dạ. Hồi trước thì anh cũng chả để ý mấy chuyện này lắm. Xong rồi lúc mà năm lớp 6, thật ra crush đầu tiên là lớp 6. Anh thì anh phân nhiều loại lắm em ơi. Crush rồi mới tới thích rồi mới tới yêu. Đúng. Thì cái bạn năm lớp 6 đó anh chỉ crush thôi, tại vì anh thấy bạn đó học rất là giỏi nha, anh rất là ngưỡng mộ cái tài năng học giỏi của bạn. Không biết sao từ cái ngưỡng mộ nó thành crush luôn. Nhưng mà sau đó thì cái crush nó không được lâu lắm, do là bạn có thành kiến với lại người đồng tính. Trước đó thì mình đâu có biết chuyện giới hay đồng tính gì đâu, mình chỉ biết là mình thích một cái người cùng với lại cái giới mình sinh ra vậy đó. Xong rồi câu chuyện là bạn đó có đi kể với những người khác nữa. Nó biến thành một cái câu chuyện drama trường học. Hay là coi như là bị cô lập. Vậy hơi buồn á. Nhưng mà đến cái năm lớp 8 là đó, cái tiếng sét ái tình, con quỷ tình yêu nó nhập vô. Có một cái bạn ngồi sau lưng chéo chéo vậy nè, nhìn rất là ngầu, rất là Nhật Bản các thứ. Mới quay qua đằng sau nhìn một phát thôi là cái đùng luôn, nghe một cái đùng ngay tay. Chết là rồi dính luôn ngay từ lúc đó mà tim nó bịch bịch. Tim đập bịch bịch. Rồi lúc đó mình đâu có biết. Hồi trước cái lúc đó mới đi kể anh thì anh chơi nam nữ gì có hết. Thì khi mà anh hỏi là anh gặp một cái người vậy đó, xong rồi cái anh cảm thấy kiểu như không biết sao ta đi với người đó tao cảm thấy hồi hộp, tao nhìn thấy hồi hộp lắm. Và nhiều khi không dám nhìn luôn, tại nhìn là bị hồi hộp. Đó là mày thích người ta rồi cái gì nữa. Thích người ta rồi. Mà anh hỏi nam hay nữ gì nó cũng nói một câu y chang vậy hết. Rồi đó là lần đầu tiên mình mới nhận thức được cái chuyện là cái đó nó chính là cái tình yêu. Và tại vì lúc đó thì anh rất là sợ nên anh không có nói là cái người đó là nam hay nữ. Sau này thì mới biết
tại vì lúc đó nghĩ là nói ra thì người ta sẽ nghĩ mình ôm môi, mình đồng tính cái thứ, người ta rất là kỳ thị. Hồi trước người ta kỳ thị lắm. Thì mới nói. Và anh cảm thấy là nếu như mà không nói ra thì người ta vẫn nghĩ, ví dụ như người ta vẫn nghĩ anh thích người nam đi, người ta vẫn cảm thấy cái chuyện đó vẫn là tình yêu, cái cảm xúc đó vẫn là tình yêu, nó vẫn rất là giống những cái cảm xúc của họ, nên họ mới nói nó là tình yêu. Câu chuyện vui sau này á là anh với bạn đó thì không có thành đôi hay gì hết, đơn phương thôi, nhưng mà vẫn là bạn bè với nhau tới bây giờ. Và bạn đó sau này cũng công khai là trans guy luôn. Ok. Anh nghĩ là nó có những cái cảm xúc đâu đó nó giống nhau. Đôi khi anh thấy là mọi người nghĩ là sao cái tình yêu đồng tính hay là cái tình yêu của người chuyển giới nó khác quá. Anh không đồng ý lắm. Nói em cũng vậy, em nghĩ bình thường thôi. Tức là xét về cái xu hướng tình dục á, thì ý là thì bây giờ nam thích nữ, nữ thích nam, thì nó cũng là con người, thì nữ thích nữ mà nam thích nam thì nó cũng vậy thôi. Ý là em thấy nó, em nghĩ là do cái thành kiến ấy, chứ suy cho cùng thì mọi thứ nó giống nhau. Lần đầu tiên làm cái này của người của em, hay là lần đầu tiên của một anh nào đó thì nó cũng giống nhau cả thôi. Nó khác là cái gì, khác là khác câu chuyện, khác là khác ý nghĩa của cái vấn đề đó thôi, chứ nó không có gì nghiêm trọng như người ta nghĩ. Em thấy vậy. Thì anh cũng nghĩ giống em vậy đó. Anh nghĩ là tại vì cái trải nghiệm lần đầu tiên của anh á, khi mà anh đi hỏi những người khác á, anh không có nói cái chuyện đó ra, và anh cảm thấy là họ thấy giống của họ nên họ mới chia sẻ cho mình đó chính là tình yêu đó, là mày thích người ta rồi đó chứ gì nữa. Thì anh nghĩ là tụi nó yêu nhau, nam nữ yêu nhau, nữ nữ yêu nhau, chuyện với yêu nhau hay như thế nào thì cũng có những cái bịch cũng đúng có rồi, những đúng cái rồi. rất là hồi hộp, Cảm xúc mà ai cũng vậy thôi, rộn ràng trong lòng. Nó giống như một cái bộ phim mà hồi trước không biết em có coi không, cộng đồng rất hay coi Yes or No. có. Cái đó là phim huyền thoại của cộng đồng. Đúng rồi. Nó có một cái phân đoạn mô tả rất là hay, đó là thấy bướm bay trong lòng. Cảm thấy bướm bay trong lòng, cảm thấy hạnh phúc trong cảm bao thấy tử. trong bao tử nó rộn ràng. Thì mình cảm thấy nó là cái cảm xúc rất là giống. Dường như là ai họ cũng có những cái cảm xúc đó. Mình nghĩ là bây giờ nếu hỏi ngược lại, nếu như mà cái thời bố mẹ, thời ông bà mình yêu nhau, hỏi về cảm xúc của họ cảm thấy như thế nào, họ cũng có những cái rộn ràng trong đúng rồi. đó. Rồi cái việc mà mình, cái việc rung động á, thật ra thì tại vì em quy về nha, mình đều là con người thì cảm xúc những cái đó nó giống nhau cả. Người ta bị suy nghĩ á, là người ta thấy nữ với nữ nó lạo á, thì người ta thấy cái gì lạo vậy, hoặc là nam với nam cái này kỳ quá à, rồi sao làm gì được. Đấy người ta nghĩ tới mấy cái đấy. Nhưng mà thật ra là mình là con người, thì những cái cảm xúc, những cái bản năng đó là nó là giống nhau hết, nó không có gì. Chỉ là do em nghĩ là do thành kiến, bị định kiến, bị ảnh hưởng quá thì thành ra mới có mấy cái suy nghĩ hơi bị lệch một xíu như vậy. Dạ. Em thấy hoàn toàn bình thường, mình cũng như người khác thôi. Còn cái chuyện mà mình có đi can thiệp y tế hay không, hay là mình có chuyển giới hay không, mình có thay đổi đầu tóc, ăn mặc hay không, thì anh thường anh hay trả lời với những cái câu hỏi đó là, ví dụ như khi mà người ta hỏi là sao mày không giữ nguyên vậy đi, mày yêu được rồi, mày mắc gì mà mày phải thay đổi, mày cắt tóc rồi mày bắt người ta kêu mày bằng anh rồi mày phẫu thuật luôn. Em có nghe mấy câu đó bao giờ chưa? Em nghĩ là chắc do là em hồi đó giờ em chưa có đụng mấy cái đó, em chưa có thử mấy cái đó nên là cũng ít ai hỏi em. Thì nhưng mà có người hỏi em là có tính chuyển không, cũng có người hỏi em là có muốn chuyển không, kiểu em trả lời đơn giản thôi, không biết nữa, chưa nghĩ tới. Bây giờ không sao vậy thì vẫn cảm thấy thoải mái. Thật ra cái nhu cầu á nó sẽ xuất hiện, em nghĩ nó sẽ xuất hiện theo thời gian thì nó mới xuất hiện. Khi mà mình có về điều kiện, mình có về điều kiện rồi, về nhà ở, về tài chính rồi mình có, nếu mà được hơn thì mình có cái sự chấp nhận của những người mà mình cần chấp nhận ấy, thì lúc đó mình mới bắt đầu có nhu cầu, mình suy nghĩ tới cái chuyện đó. Em nghĩ là trong tương lai em nghĩ nó sẽ xuất hiện trong đầu em nghĩ nó chưa tới thời điểm hiện tại. Em thấy
nếu mà ví dụ thật ra em cũng từng muốn, nhưng mà em nghĩ là giờ chưa phù hợp để làm, chưa hợp lý để làm. Tao nghĩ là tôi chưa cần đấy, em trả lời đơn giản vậy thôi. Có thì cũng cảm thấy thích, cũng em nhìn một số người em giống anh thì em kiểu wow, thấy cảm giác nó đã hơn kiểu vậy nhưng mà nếu mà chưa thì cũng không sao, mà có thì tốt, em cảm thấy vậy. Anh nghĩ là người chuyển giới á, là quan trọng ở cái cách họ nhìn nhận bản thân. Dạ. Ví dụ như anh với em sinh ra là nữ, Dạ. anh với em nghĩ mình là nam, nghĩ mình là đàn ông, mình hành xử đàn ông, mình sống một cuộc đời đàn ông, Dạ. thì mình là đàn ông. Dạ. Còn nếu như mà có những cái người họ ví dụ như họ sinh ra có thể là nam đi, nhưng mà họ nghĩ mình là nữ thì họ là nữ, vậy thôi. Anh nghĩ đơn giản vậy thôi. Còn cái can thiệp y tế nó là tùy theo nhu cầu của người. Tại vì anh có từng hỏi một cái câu này đối với mọi người, đối với những cái bạn nam thẳng khác, đó là nếu như một ngày mày thức dậy ở dưới con chim cút cua mày biến mất, chết luôn, rớt nước mắt, mày mọc ra nguyên một cái đồi núi xum xuê vậy đó, thì và cái việc nó không phải đơn giản là chỉ có một ngày để mày hưởng cái thú vui của cơ thể mới, mà là mày phải sống cả một đời đối với cái đó. Mày sẽ làm gì? Thì anh nhận được những cái câu trả lời nó cũng rất là đa dạng nha. Có những người nói là thì không sao, tao chấp nhận cái chuyện đó thôi, tao cũng có thể sống được, tại vì tao sẽ giao kéo chẳng hạn. Hoặc là có những người thì họ lại nói là không được, tao phải tìm cách để tao đổi ngược lại. Thì nó cũng tương tự giống như tụi mình. Và cái câu đó là cái câu để anh khiến cho người ta nhận ra được là cái cảm giác của họ nó như thế nào khi mà họ hiểu hơn về mình á. Ví dụ như bây giờ mình cũng vậy thôi, mình là một người chuyển giới đúng không, thì cũng có những người họ có nhu cầu can thiệp, họ có những cái nhu cầu họ muốn thay đổi, ví dụ như anh. Nhưng mà cũng có những người họ chưa có, hoặc là họ không có nhu cầu luôn, thì họ đâu có nhất thiết là phải. Tại vì mình cứ tự tin mình là một người nam đúng không? Thì mình là một người nam, anh thấy như vậy là cũng đủ. Quan trọng là trong cái tâm hồn. Em nghĩ em thích nói, em vừa lâu vừa gần đây em mới nghĩ ra thôi. Kiểu có nhiều người hỏi thẳng nha, ủa mày con gái con trai ủa chị là con gái con trai vậy? Trời, hỏi nghe cọc dễ sợ luôn. Xong em mới nói ok, bây giờ trả lời nè, trả lời một lần thôi nha. The girl on the chứng minh nhân dân, trên chứng minh nhân dân là vậy, nhưng mà a boy in my soul, ok chưa, hiểu chưa? Bây giờ không hiểu tiếng Anh thì tự dịch đi. Đấy, em trả lời một cách, em nghĩ là đó là một cách em tự thấy em bày ra một cách trả lời rất thú vị. Ai mà hỏi em sẽ trả lời như vậy. Thì ok, hỏi thì đúng là hỏi hơi thô đó, nhưng mà ok, trả lời như vậy đó. Em nghĩ là cho họ hiểu được là bên trong em như vậy, cái xu hướng tình cảm của em nó như vậy, và cái suy nghĩ em nó như vậy, và con người em nó như vậy. Chỉ một cái rào cản duy nhất đó là về cái tên, về những cái liên quan tới sinh học thì nó bị như vậy thôi. Còn lại thì những người mà thực sự em muốn họ chơi với em, họ hiểu em thì em sẽ giải thích rõ ràng hơn. Còn ai mà thắc mắc thì em trả lời như vậy đó. Thì mong mọi người hiểu. Không hiểu thôi. Dễ hiểu. Anh nghĩ là với một cái chuỗi hành trình để giờ mình đi là từ nhỏ này đến lớn, đến lúc mà mình thay đổi những cái liên quan tới bề ngoài, trưởng thành hơn và tìm kiếm được cái tình yêu, thì đó là một cái hành trình khá là dài. Và cái chốt của cuối cùng về tình yêu, về con người của mình á, nó cũng chốt lại cái hành trình anh muốn đi ngày hôm nay. Thì rất là cảm ơn Dương đã ngồi với anh ngày hôm nay trong cái chuỗi chương trình podcast đầu tiên, số đầu tiên này. Thật sự trò chuyện với một cái người mà cũng đứng cùng trên sân khấu, đã từng đứng cùng trên sân khấu, có một cái cảm giác đó. Nó không chỉ là đơn giản là câu chuyện anh em cộng đồng hiểu nhau, mà nó còn là nhiều cái cảm xúc, nỗi niềm khác. Và nó bàn rất là nhiều về cảm xúc. Và anh nghĩ là anh cũng hy vọng là những cái bạn mà họ xem được những cái chương trình của mình, họ cũng sẽ hiểu hơn là ok, đối với lại chúng mình có thể là người chuyển giới, chúng mình có thể là người trong cộng đồng LGBT đó, nhưng mà những cái cảm xúc, những cái cung bậc thăng trầm mà chúng mình trải qua nó cũng tương tự với lại tất cả những cái bạn khác, cũng cùng một cái loại cảm xúc đó khi mà mình có những cái câu chuyện trong cuộc đời về tình yêu, về cuộc sống, nó không khác gì cả.
Rất là cảm ơn mọi người đã cùng nghe cái chương trình podcast của tụi mình đến tận cái giờ phút này. Và đây là cái số podcast đầu tiên. Mình rất là hồi hộp có Dương ngồi ở đây với mình, hai anh em cùng ngồi trò chuyện với nhau đến cái số như thế này. Không biết là đến cuối buổi rồi Dương cảm thấy như thế nào? Thật ra là nói chung là buổi này là buổi đầu tiên, cũng là số đầu tiên luôn. Thì nếu mà tính ra cũng chưa có ai hỏi em nhiều như vậy về những lần đầu tiên, nên là em thấy chia sẻ thấy nó cũng đã. Nên là em thích nói chuyện, em thích chia sẻ lắm, tại vì chia sẻ nó nói ra là một cái cách rất là hay để mình connect với nhau hơn. Và em mong là mấy cái em nói nó cũng là một cái gì đó cho mọi người, cho những bạn giống em có thể tự tin hơn. Nếu mà mấy bạn có gặp khó khăn gì thì thật ra thì khó khăn thì chắc chắn cái gì nó cũng có cách giải quyết. Và quan trọng là cái điều lớn nhất là mình nên tin á, là tin vô bản thân mình trước. Nếu như mình không tin mình á thì không có làm được gì luôn á. Nên là cố gắng dù cái gì cũng nên tin mình, và rồi mọi người sẽ làm được thôi. Dạ. Hy vọng sẽ gặp lại mọi người ở cái số podcast chuyện mình Story of Us số tiếp theo nha. Bye bye mọi người.